Rồi, xin mến chào tất cả quý vị và các bạn. Chào mừng tất cả quý vị và các bạn đã quay trở lại với một cái bài mới của chúng ta ha. Và trong cái bài kỳ này, tôi sẽ nói về một cái chủ đề mà có thể một cách vô tình hay là cố ý, có thể là rất nhiều người đang gặp phải lúc này. Đó là cái tình trạng mà mình cảm thấy cái sức khỏe, thể chất và tinh thần của mình càng lúc càng suy giảm ha. Thực ra tôi làm cái bài này nó xuất phát từ một cái điều ngẫu nhiên các bạn. Đó là tự nhiên tôi nhìn những người xung quanh đó, và tôi thấy là họ than vãn rất là nhiều về sức khỏe của cá nhân họ. Ngộ lắm các bạn, tự nhiên một ngày đẹp trời có khá nhiều người cùng than vãn cùng lúc về sức khỏe. Và tôi thấy rất là kỳ lạ tại sao lại có việc này. Thế thì tôi cứ đào sâu tôi hỏi, thì tôi phát hiện ra những người ít nhất mà tôi biết đều dính hết hai cái thói quen rất là xấu mà tôi sẽ chia sẻ với các bạn trong ngày hôm nay ha. Và tôi hy vọng nếu mà các bạn đang có một trong hai cái thói quen này, dĩ nhiên là tôi biết có nhiều người có hết luôn nhưng mà thôi, chỉ cần ít nhất là có một trong hai cái thói quen này thôi thì chúng ta cần phải bắt đầu nhìn nhận nó, thay đổi nó chút xíu để mà cải thiện cuộc sống của mình. Tại vì tôi tin chắc rằng hai cái thói quen này sẽ thực sự kéo lùi cuộc đời của mình xuống đấy. Thật sự luôn. Bài này rất nghiêm túc nha. Thôi bây giờ mình sẽ vô liền luôn cái thói quen đầu tiên ha. Nó là cái gì, tác hại nó ra sao và cách khắc phục nó như thế nào. Rồi, hello các bạn. Chúng ta sẽ tới với cái thói quen đầu tiên, có thể gọi là kéo lùi cả sức khỏe, thể chất và tinh thần của chúng ta xuống rất nhiều. Và đặc biệt là trong cái thời buổi bây giờ cái thói quen này nó trở nên quá phổ biến. Với bản thân cá nhân của tôi là tôi biết về cái tác hại của cái thói quen này. Tôi nghĩ là ít nhất là 15 năm trước rồi. 15 năm trước người ta cảnh báo cái này. Và đặc biệt lúc đó người ta đã nghĩ là cái thói quen này nó đã nhiều lắm rồi. Vậy mà không ngờ tới bây giờ các bạn nhìn xung quanh thì cái mức độ nghiêm trọng của cái thói quen này nó tăng lên thực sự rất là nhiều luôn phải gọi là nó bùng nổ luôn. Và cái điều nguy hiểm nhất là chúng ta không biết cái tác hại thực tế của cái thói quen này nó gây hại như thế nào. Cái sự mà không nhận thức đó là cái điều nguy hiểm nhất trong cái chuyện mà tôi đang nói đó ha. Vậy thì cái phần số 1 này tôi sẽ cố gắng hết sức để nói thật rõ về cái thói quen mà rất có thể đại đa số chúng ta đang dính, cũng như là tác hại thực tế của nó. Một trong những điều quan trọng nhất để mà bỏ một cái thói quen xấu, đó là chúng ta phải bắt đầu bằng một cái nhận thức đúng đắn về nó ha. Vậy thì cái thói quen mà tôi đang nói với các bạn là cái gì? Đó là cái tật mà ngồi quá nhiều và ngồi quá lâu, đúng không? Trời ơi, nó hại lắm các bạn ơi, nó hại kinh khủng luôn. Tôi sẽ từ từ giải thích cho các bạn nghe. Còn bây giờ cái nhận thức đầu tiên mà các bạn phải nhớ đó là ngồi lâu và ngồi nhiều rất là hại cho sức khỏe. Có thể rất nhiều người trong các bạn dính hết cái này đó. Có nhiều người tôi thấy ngồi 3-4 tiếng đồng hồ liên tục luôn các bạn. Vô công ty là ngồi im một chỗ, rồi chỉ có đứng dậy đi ăn trưa thôi. Và sau khi đi ăn trưa quay trở lại ngồi liên tục luôn. Cực kỳ hại luôn các bạn ơi. Bây giờ tôi sẽ giải thích ha. Các bạn biết là nếu như mà khi mà chúng ta di chuyển thì cái khí huyết của chúng ta nó sẽ được lưu thông tới các bộ phận trong cơ thể, đúng không? Thì khi mà các bạn ngồi và đặc biệt là ngồi quá lâu thì cái khí huyết của mình nó bị ảnh hưởng rất là nhiều. Đặc biệt là cái lưu thông máu, cái lưu thông tuần hoàn máu của chúng ta đó là nó sẽ cực kỳ suy giảm luôn. Thời gian gần đây thì tôi có đọc một cái quyển sách có cái tên là Walkable Neighborhoods của giáo sư người Nhật tên là Koichiro Oka. Thì tôi được biết một cái thông tin rất là quan trọng. Có tới 70% cơ bắp của chúng ta đó tập trung ở nửa cái cơ thể bên dưới của chúng ta đó. Và nếu mà chúng ta không có vận động các cơ bắp ở bên dưới thì như một cái điều hiển nhiên, lưu thông máu sẽ bị ảnh hưởng ngay các bạn. 70% lận mà, đúng không? Và nếu mà cứ như vậy hoài rất có thể bạn sẽ bị rối loạn lưu thông máu đó và suy giảm nghiêm trọng cái quá trình trao đổi chất trong cơ thể của mình. Mà các bạn biết mà rối loạn lưu thông máu rồi suy giảm trao đổi chất nó gây ra rất nhiều bệnh, thậm chí là những bệnh kinh khủng nhất mà tôi không tiện nêu tên trong cái bài này. Tôi nói thiệt. Và cái hệ miễn dịch của các bạn sẽ càng ngày càng yếu. Đó là lý do vì sao các bạn rất dễ bị bệnh vặt. Nếu thói quen của các bạn là ngồi quá lâu và quá dài trong một ngày, các bạn cực kỳ dễ bị bệnh luôn, đúng không? Tại vì cái hệ miễn dịch của các bạn đã bị suy giảm rất nhiều. Cái quá trình trao đổi chất của các bạn đã bị ảnh hưởng rất nhiều. Và cái sự lưu thông máu nó cũng chả được bình thường và đàng hoàng. Các bạn thấy chưa? Thành ra ngồi lâu cực kỳ hại. Ngồi mấy tiếng đồng hồ là chẳng khác nào là mình đang tiêu diệt sức khỏe và cơ thể của mình. Và đó là cái chuyện mà về sức khỏe thể chất nha. Còn sức khỏe tinh thần thì các bạn biết mà, cơ thể của các bạn mà không khỏe, sự trao đổi chất mà không tốt, tuần hoàn máu mà không ok, thì đố các bạn cảm thấy khỏe mạnh được, đố các bạn cảm thấy hưng phấn được, đố các bạn cảm thấy hạnh phúc được. Nó hại tâm hại thân kinh khủng luôn các bạn. Tôi nói riêng cái bài này tôi chỉ trích lại những kiến thức mà tôi học được và tôi có chọn lọc các bạn.
Tôi không nói quá nhiều tác hại của nó, tôi chỉ lựa ra những cái mà các bạn dễ thấy thôi. Còn tác hại thực tế của nó là cực kỳ nhiều luôn các bạn. Tác hại thực tế là rất nhiều luôn. Và các bạn phải ý thức thật rõ về cái việc ngồi nhiều đi. Các bạn cứ như thế này về lâu về dài, mọi thứ sẽ rất tệ với sức khỏe của các bạn. Để mà vững chắc hơn thì tôi nói thêm các bạn một cái thông tin từ Tổ chức Y tế Thế giới đi ha. Thì theo những cái nghiên cứu của Tổ chức Y tế Thế giới, ngồi nhiều sẽ gây ra cái khả năng mắc tiểu đường tiếp 2 là lên 7%, tăng khả năng bị bệnh tim mạch lên 6%, tăng khả năng bị ung thư vú lên 10% và ung thư đại tràng lên 10%. Trời ơi, 10% lận các bạn ơi. 10% là một cái nguy cơ rất là lớn đó, không phải đùa đâu. Nên tôi mong là các bạn không có nhìn thấy những cái mà tôi đang nói và đang show lên cho các bạn là những cái sự hù dọa nha. Tôi không muốn các bạn hiểu lầm như vậy đâu. Cái tôi muốn đó là các bạn phải nhận thức được thật rõ ràng cái tác hại của việc ngồi quá lâu và quá dài. Và chúng ta phải bỏ ngay cái thói quen này. Phải bỏ ngay. Và bây giờ nếu mà các bạn cảm thấy những cái này nó xa vời quá đúng không? Thế thì tôi có một cái đề bài cho các bạn. Ai ở đây mà thường xuyên ngồi lâu, ngồi liên tục, có thể 4-5 tiếng một lần ngồi và cả ngày ngồi 7-8 tiếng liên tục. Các bạn hãy dành thời gian và suy nghĩ về sức khỏe gần đây của mình đi. Các bạn có thấy tốt không? Các bạn có tự tin về sức khỏe của mình không? Các bạn dễ dàng miễn dịch với những cái đợt thay đổi thời tiết hay là dễ dàng bị mắc bệnh? Hãy suy nghĩ đi. Nếu mà cái tình trạng sức khỏe là tồi tệ đó thì nó có liên quan, thậm chí nếu không muốn nói là liên quan mật thiết tới cái việc ngồi nhiều đó. Làm ơn bỏ đi. Và trong rất nhiều nghiên cứu người ta cũng nói rất rõ, kể cả khi các bạn tập thể dục hàng ngày, nhưng nếu mà các bạn ngồi quá lâu thì cái việc mà tập thể dục nó cũng không mấy hiệu quả đâu. Nó cũng sẽ bị kéo lùi rất nhiều. Giả sử tối bạn tập thể dục đúng không? Còn ban ngày bạn ngồi liên tục thì cái việc tập thể dục của bạn, bạn nghĩ là sẽ gỡ lại cho sức khỏe của mình đúng không? Nhưng nó cũng không ăn thua đâu. Không ăn thua quá nhiều đâu các bạn. Và đương nhiên những cái thông tin này là cực kỳ công khai luôn. Nếu các bạn cảm thấy nghi ngờ về những gì tôi nói thì cứ thoải mái lên Google gõ tác hại của việc ngồi, gõ bằng tiếng Việt, gõ bằng tiếng Anh cũng được. Các bạn sẽ thấy rất nhiều những nguồn tài liệu, trong đó có những tài liệu cực kỳ uy tín, cực kỳ chính thống từ những tạp chí về y khoa nổi tiếng. Cái này là bài ngửa luôn. Các bạn có thể thoải mái tìm hiểu để biết đây là một cái sự việc hoàn toàn có thật và đã có kết luận ngồi nhiều rất nguy hiểm ha. Muốn phòng ngừa, muốn chữa một cái gì đó phải biết từ tận gốc. Và tôi hy vọng là các bạn đã giải thích được và nhìn ra được cái nguyên nhân cũng như cái tác hại của việc ngồi nhiều. Thế thì bây giờ đâu là cách giải quyết? Rất đơn giản thôi, đừng ngồi nhiều nữa. Hãy cố gắng đứng lên, đi lại. Cứ mỗi 30 phút, 45 phút hay 1 tiếng đồng hồ tùy theo cái mức độ của các bạn. Ít nhất hãy đứng lên, đi toilet, đi rửa mặt, đi lấy đồ ở đâu đó xa xôi, đi ra ngoài lan can để đi dạo cũng được. Hãy kiên trì và tập cái thói quen đó, các bạn sẽ rất tốt cho sức khỏe của các bạn. Mỗi lần các bạn đi là 70% cái cơ bên dưới nó sẽ có cơ hội nó được vận động, và thế là lưu thông khí huyết của mình nó sẽ ok lại nha. Và cách tốt nhất đó là cài báo thức hay là cài cái nhắc nhở. Tại vì chúng ta hay quên lắm. Khi mà chúng ta làm một cái việc gì đó, chúng ta dễ đắm chìm trong nó lắm, dễ quên lắm. Nên một cái điều quan trọng là hãy cài báo thức đi. Tôi thấy nhiều người sao mà cái não cá vàng rất dễ quên, nhưng mà không biết sử dụng những cái công cụ nhắc nhở thì tôi thấy quá phí. Bản thân tôi cài liên tục những cái báo thức, thậm chí là lặp đi lặp lại luôn. Tôi để cái chuông nhỏ nhỏ và cứ tới giờ là nó reo, tới giờ là nó reo. Lúc đó đứng dậy đi uống nước, đứng dậy đi rửa mặt, đứng dậy đi toilet, cực kỳ tốt cho sức khỏe luôn. Hãy nhớ cái điều này nha. Đừng tự tay hủy hoại sức khỏe của mình bằng cái việc ngồi quá nhiều. Bây giờ mình qua tới cái thói quen thứ hai ha. Rồi, mến chào các bạn. Đây sẽ là cái thói quen thứ hai, cũng là một cái thói quen rất là hại, kéo lùi sức khỏe thể chất và tinh thần của chúng ta mỗi ngày ha. Và các bạn biết là những cái này một khi mà nó đánh vô sức khỏe của mình là nó đánh vô những cái cơ quan trọng yếu không à, về hệ miễn dịch đúng không, rồi trao đổi chất này nọ, những cái mà chủ chốt, nên thành ra nó kéo sức khỏe của mình xuống ghê gớm lắm các bạn. Hầu như tất cả những người nào mà kể với tôi là họ có vấn đề về sức khỏe thì họ đều dính cái thói quen này hết ha. Vậy thì thói quen này là gì? Đó là thói quen sân si đó các bạn. Quá mắc cười đúng không? Nhưng đây là cái thói quen mà kéo lùi cuộc đời của mình. Khi mà sân si thì nó dễ sinh ra cái cảm xúc tiêu cực, nóng giận, căng thẳng này nọ đúng không? Và những cảm xúc đó nó quay trở lại, nó hại cái cơ thể sinh học của mình, cái cơ thể thể chất của mình, nó hại kinh khủng luôn các bạn nha. Và có một cái điều khá đáng buồn là trong cái thời buổi hiện tại, thời buổi internet, đôi khi không vì một cái lý do cá nhân nào cụ thể mà chúng ta trở nên sân si hay nóng giận. Đôi khi chúng ta không có cái gì với những người xung quanh cả, nhưng chúng ta cũng rất dễ đưa mình vào cái trạng thái căng thẳng và tức giận vì những cái nguồn cơn ở đâu đâu á. Ví dụ như lên mạng bật một cái video nào đó xem, thấy một cái tin ngoại tình chẳng hạn, đúng không?
là tự nhiên trong người mình máu nó dồn lên não, nó sôi máu lên, nó giận dữ, trong khi đó chuyện của người khác. Các bạn thấy quen không? Quá quen. Hoặc là các bạn xem một cái game show truyền hình nào đó, các bạn thấy một cái người nào đó mà ở trên cái game show mà họ có những cái ứng xử rất là kỳ cục, rất là trái với niềm tin và suy nghĩ thông thường, mà mình cũng chả biết đó là dàn dựng hay là sự thật nữa. Mà cái điều đó cũng không quan trọng. Chỉ cần mình thấy một cái gì đó trái ý với mình mà nó kỳ quá thì mình cũng rất dễ dàng trở nên nóng giận, đúng không? Tức giận luôn, thậm chí có nhiều người phẫn nộ luôn các bạn. Chúng ta đang sống trong một cái giai đoạn mà rất dễ để người ta phẫn nộ. Thế thì nếu như những sự phẫn nộ, những sự nổi giận của chúng ta đó, nếu mà nó không gây hại thì ok fine. Nó không gây hại, nó vô hại thì cứ thoải mái, đúng không? Nhưng ngược lại các bạn, nó rất là có hại. Khi mà các bạn nóng giận mỗi ngày á, nóng giận vì những cái chuyện đâu á, kể cả những cái chuyện trên mạng, thì các bạn đang làm hại cơ thể của mình, đang trả một cái giá bằng một phần sức khỏe của mình. Và điều đó là điều không tốt tí nào. Không tốt tí nào các bạn. Bây giờ tôi sẽ giải thích để các bạn dễ nắm. Các bạn biết là khi mà chúng ta nóng giận á, thì tự khắc cái cơ thể của mình á, nó sẽ sản sinh ra một cái chất. Cái chất này có cái tên là catecholamine. Và cùng lúc đó thì cái hệ thần kinh trung ương của chúng ta đó bắt đầu nó cũng có những cái phản ứng. Thì hai cái điều này á, nó cộng hưởng lại các bạn, nó sẽ gây ra một cái điều, đó là cái lượng đường huyết trong cơ thể của chúng ta sẽ tăng lên rất là cao. Và từ đó những cái axit béo, những cái độc tố gây hại cho gan á, nó cũng không ngừng tăng lên. Nó rất là hại gan các bạn. Các bạn thấy không? Nó có ảnh hưởng ngược lại với các cơ quan của mình đó, chứ không phải là nóng giận là rồi thôi đâu. Tự nhiên một cái tin tức đâu ở trên mạng á, mình coi sau đó mình phẫn nộ, rồi quay ngược lại mình hại cái gan của mình, thì đúng là nó kỳ lắm các bạn, đúng không? Riêng cái bài này á, thực ra tôi cũng không có mong cầu là các bạn sẽ thay đổi hoàn toàn lối sống của mình. Tôi không dám, vì tôi cũng không có quyền lực đó. Cái tôi muốn là tôi chỉ ra cho các bạn biết, một cái điều phẫn nộ nào đó nó đã gây hại lá gan, gây hại cái cơ thể của bạn như thế nào. Chỉ cần các bạn thấy cái điều đó thì trong mỗi chúng ta có một cái hy vọng điều chỉnh hành vi của mình, và qua đó bảo vệ cái sức khỏe của mình. Thật luôn. Đó là cái câu chuyện về cái lá gan ha. Và chưa hết đâu các bạn. Cái hệ miễn dịch của chúng ta một lần nữa cũng bị ảnh hưởng rất là kinh khủng từ những cái cơn nóng giận. Vì các bạn biết là khi nóng giận á, cơ thể của chúng ta tiết ra cortisol, đúng không? Và nếu mà trường hợp mà chúng ta không thể nào nguôi giận được á, càng lúc càng giận á, và cái level cơn giận nó tăng lên á, thì cortisol càng lúc nó càng tiết ra nhiều. Thì thế thì nó liên tục tạo ra, nó tích tụ lại, thì nó sẽ gây ra những cái vết thương cho cái hệ miễn dịch của các bạn. Khi đó cái sức đề kháng của các bạn lại một lần nữa giảm. Mà các bạn biết là sức đề kháng giảm thì bệnh tật nó sẽ tăng lên. Cái người mà thường xuyên giận dữ rất là dễ bị những cái căn bệnh vặt cho tới bệnh nặng. Tại vì cái hệ miễn dịch là coi như cái hàng rào phòng thủ của cơ thể mình mà. Các bạn thấy những cái người mà hệ miễn dịch mà mạnh á, họ lướt qua những cái căn bệnh rất là dễ. Thậm chí những cái mùa lạnh họ cũng chả bị bệnh. Cảm giác giống như là những cái bệnh vặt không là gì với họ cả. Nhưng ngược lại với những cái người mà hệ miễn dịch yếu, cứ chỉ cần sáng mà hơi lạnh chút thôi là dễ bệnh. Thực sự luôn, rất dễ bị bệnh vặt, cảm này nọ, rồi bệnh hoài luôn. Có người cả năm mà bệnh riết luôn. Và tôi cũng đã từng nói với các bạn mà có những người mà uống thuốc từ đầu năm tới cuối năm luôn. Đương nhiên đó không phải là những cái bệnh nặng, nhưng cứ bị hoài. Đó là một dấu hiệu của hệ miễn dịch yếu. Và nếu các bạn có cái đó thì các bạn phải biết suy nghĩ, tôi nói thiệt. Và ở đây tôi chỉ mới kể ra 2 cái tác hại của việc giận dữ. Một là hại cho gan, 2 là hại cho hệ miễn dịch. Tôi mới kể ra 2 cái thôi các bạn. Còn nếu mà tôi nói là cái bài này mà nếu mà chủ đích của tôi là muốn hù, tôi sẽ dư sức kể ra cả 10 hay là 15 cái tác hại nghiêm trọng của cái việc thường xuyên ngày nào cũng giận dữ, tuần nào cũng phẫn nộ. Rất là dễ để kể ra các bạn. Những ai mà có cái sự quan tâm tới sức khỏe của mình thì chắc chắn là đã biết những cái thông tin này rồi ha. Và một lần nữa, cái ý thứ hai này cũng y như cái ý thứ nhất luôn. Coi như là bài ngửa luôn. Các bạn thoải mái tìm hiểu trên Google, thoải mái vào đọc những cái báo cáo của những tổ chức, tạp chí y khoa. Tôi khuyến khích các bạn luôn, tìm và đọc bằng tiếng Anh đi. Rất nhiều những trang uy tín sẽ nói những điều mà tôi đúc kết được hồi nãy giờ. Thực ra những cái thông tin này tôi đều học được từ họ thôi. Và tôi đã nhìn lại, tôi quan sát trên chính sức khỏe của mình trước đây. Nó y chang luôn các bạn, không sai một cái gì hết. Tôi thấy có nhiều người giống như là chúng ta bị nghiện luôn cái việc tức giận. Và đúng là người ta cũng đã có gọi một cái chứng, gọi là cái chứng nghiện sự tức giận. Đôi khi là cái sự giận dữ nó trở thành cơn nghiện luôn. Có nhiều người cảm thấy phải giận dữ, phải phẫn nộ một cái gì đó thì họ mới cảm thấy tốt hơn được. Nhưng đó là cái cảm giác mà chúng ta nhìn thấy thoáng qua thôi. Còn thực sự mỗi lần mà chúng ta cảm thấy giận dữ là mỗi lần các bạn tự hủy hoại cơ thể của mình, hủy hoại cả thể chất, hủy hoại cả tinh thần. Nó kéo lùi cuộc đời của mình xuống.
và thậm chí nó kéo lùi tuổi thọ cũng đúng luôn. Tôi nói thiệt, phải biết chú ý. Mỗi ngày mà chúng ta giận dữ, nó đâu có hủy hoại 100% sức khỏe của mình đâu. Nó hủy hoại chút. Thế thì ngày nào các bạn cũng giận dữ, cũng phẫn nộ, cũng xem những cái điều tiêu cực. Thì các bạn tưởng tượng sau 1 tháng thì nó như thế nào, nó tích tụ lại chứ. Sau 1 năm thì nó như thế nào, sau 5 năm thì nó như thế nào. Trời ơi, nó gộp lại. Và đến một lúc nào đó mình cảm thấy là cái cơ thể, cái sức khỏe của mình nó đi xuống thảm hại luôn. Lúc đó phải gọi là làm lại từ đầu hay là cải thiện thì nó vô cùng khó luôn. Ai mà có cái thói quen mà thường xuyên giận dữ, thường xuyên tiếp thu những cái nguồn cơn tiêu cực ở trên mạng, các bạn thử đi khám tổng quát xem. Đảm bảo là nhiều người trong các bạn là bắt đầu nghe tới cái chữ khám tổng quát là bắt đầu run run rồi đó. Thiệt ha. Nên thôi, cái bài này tôi chỉ mong các bạn yêu thương bản thân mình chút xíu, để ý tới sức khỏe chút xíu. Và một trong những cái điều quan trọng nhất để bảo vệ sức khỏe của mình là dừng làm những việc gây hại cho nó nha. Đừng có giận dữ mỗi ngày nữa các bạn. Đương nhiên sẽ có nhiều người đang thắc mắc giải pháp. Vậy thì giải pháp là cái gì? Giải pháp đừng giận dữ nữa. Và làm sao để đừng giận dữ? Hạn chế hết mức cái việc tiếp xúc với những cái điều có thể dễ dàng gây ra giận dữ trong các bạn. Và tôi đã nói rất nhiều rồi, tôi nói nhiều năm rồi, không phải tới bây giờ đâu. Đó là cái gì? Đừng có cho đầu óc của mình ăn những tin tức tiêu cực nữa. Đó là cái điều rất quan trọng, thậm chí là trọng yếu trong cái thời đại mới bây giờ ha. Đó là điều đầu tiên và quan trọng nhất các bạn cần phải làm. Đừng cho cơ thể mình, đừng cho đầu óc mình ăn những cái tin quá tiêu cực, quá phẫn nộ hàng ngày nữa các bạn ơi. Lá gan của các bạn, dạ dày của các bạn, hệ miễn dịch của các bạn sẽ rất cảm ơn các bạn. Ngoài ra đó thì công việc có thể mang lại stress và tức giận cho các bạn hàng ngày, đúng không? Thế thì những cái lúc đó chúng ta cũng phải trang bị cho mình những cái kiến thức, những cái kỹ năng để có thể đối phó được với những cái điều mà khó chịu, những cái điều bất bình an, đúng không? Thì tôi cũng đã có làm một cái clip về cái việc đó rồi. Bạn có thể lên YouTube và gõ giùm tôi cái từ khóa là bất ổn tâm lý web 5 ngày thì nó sẽ ra cái bài đó ha. Tôi làm hết rồi chứ đâu phải tôi không làm đâu. Và cái động cơ rất lớn để tôi làm những cái bài như thế này đó là thực sự tôi không muốn chất lượng cuộc sống của các bạn đi xuống. Tôi muốn các bạn nâng cái nhận thức lên. Tại vì cuộc đời này coi vậy chứ cũng dài lắm các bạn. Mình sống ở cuộc đời này với cái chế độ khỏe mạnh, với cái chế độ mà hưng phấn, bản lĩnh, ổn định thì nó vui hơn rất nhiều so với sống ở cái chế độ mà lúc nào nó cũng yếu xìu, dễ bị kích động, đúng không? Hãy thương bản thân mình đi. Rồi, hello các bạn. Như vậy là các bạn đã vừa nghe xong hai cái thói quen nó rút ngắn cuộc đời của mình, kể cả thể chất và tinh thần. Và nếu các bạn để ý thì cái bài này tôi nói rất nhiều về thông tin. Cái phương pháp, cái giải pháp thì nó đơn giản thôi, tôi nói ít. Còn cái thông tin thì tôi nói rất nhiều. Mấu chốt của cái bài này là tôi muốn các bạn thấy được những thói quen xấu đó thực sự nó đã gây hại như thế nào. Và tôi muốn các bạn phải ý thức thật rõ cái sự gây hại đó để điều chỉnh hành vi của mình ha. Đó là cái điều mấu chốt và quan trọng nhất của cái bài này. Tôi chúc tất cả các bạn sẽ mỗi ngày mỗi yêu thương bản thân mình hơn, mỗi trân trọng bản thân mình hơn, mỗi cố gắng để giúp bản thân mình hơn. Nếu các bạn làm được việc đó, chắc chắn cuộc đời của các bạn sẽ hạnh phúc, sẽ khỏe mạnh hơn bây giờ rất là nhiều ha. Đó là cái mong mỏi lớn nhất của tôi đó. Thôi, cái bài kỳ này cũng khá dài rồi ha. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm, lắng nghe và theo dõi cái bài này. Mong là những gì tôi làm sẽ có một cái lợi ích nào đó với các bạn, không ít thì nhiều. Thì như vậy là quá vui rồi ha. Bây giờ thì bye bye các bạn ha. Xin chào và hẹn gặp lại trong tuần sau.